Xin chào các bạn, hôm nay Giang xin chia sẻ với các bạn cách dùng hàm VLOOKUP thông minh. Trước tiên Giang xin giới thiệu về cấu trúc của hàm VLOOKUP. VLOOKUP thì bao gồm giá trị dò tìm là lookup value là cái giá trị chúng ta cần dò tìm. Tab array đó là cái miền mà chúng ta dò tìm, hay là cái vùng, một cái bảng nào đó để chúng ta cần dò tìm cái giá trị trong đó. Call index number đó là cái giá trị dò tìm nó đang nằm ở cột thứ mấy và chúng ta lấy cái giá trị của cột thứ mấy. Và ray lookup là chúng ta sẽ tìm cái giá trị tương đối hay là giá trị chính xác. Chính xác là số 0 và tương đối là số 1. Và sau đây Giang xin đi vào ví dụ cụ thể để các bạn dễ hình dung. Ở đây Giang có bảng dò tìm và tên miền cùng nằm trên một sheet. Trước tiên Giang sẽ dùng hàm VLOOKUP để dò tìm cái nơi bán. VLOOKUP cái tên mà chúng ta cần dò tìm và cái miền chúng ta cần dò tìm. Các bạn nhớ bấm F4. Cái vùng đỏ chỗ này là các bạn bấm F4 để cố định cái miền đó. Và nơi bán là cái cột thứ hai. Và tìm giá trị đúng nhất là Giang chọn 0. Hoặc đây ACC1 nơi bán đó là Hồ Chí Minh và Giang kéo công thức. Thì AC4 đó là Cần Thơ và C3 đó là Hà Nội. Ví dụ nơi bán thì chúng ta dò tìm ở cái cột thứ hai. Rồi đối với sản phẩm thì Giang cũng dùng hàm VLOOKUP. Chọn cái giá trị cần tìm, bao khối cái vùng mà chúng ta cần tìm, F4, và tìm tên sản phẩm thì nó nằm ở cái cột thứ ba. Và chọn giá trị đúng là 0. Giang kéo công thức. Chúng ta cho ra sản phẩm táo lê. Như vậy để dò tìm những cái bảng ở những cái cột này thì chúng ta chỉ khác nhau ở cái chỗ là chúng ta chọn cái cột mà chúng ta cần tìm. Giang sẽ để công thức để các bạn dễ hình dung. Nó chỉ khác nhau ở cái cột ô số 3. Nếu chúng ta muốn tìm giá của sản phẩm thì chúng ta sẽ chọn cột ô số 4. Như vậy, đó là cái cách dò tìm đơn giản trên cùng một sheet. Ở đây Giang xin thêm một cái ví dụ nữa, đó là chúng ta sẽ dò tìm ở cái miền này nó ở cái sheet khác, không cùng một sheet. Giang sẽ viết lại công thức bằng VLOOKUP. Giá trị cần tìm và cái miền thì Giang sẽ chọn ở sheet thứ hai, ACC2, và vào khối cả cái miền. Chọn F4 cố định. Và Giang chọn nơi bán là cái cột thứ hai. Chọn 0 để tìm giá trị đúng nhất. Thì đây, Giang kéo xuống thì nó vẫn cho ra kết quả. Cái sự khác biệt của dò tìm hàm VLOOKUP ở cùng một sheet và khác sheet. Thì đối với khác sheet thì các bạn sẽ thấy dấu ngoặc đơn và có chữ ACC2. Cái chỗ này là nó để thể hiện cái tên của cái sheet mà chúng ta lấy cái miền dò tìm. Nó chỉ khác nhau ở chỗ đó. Tương tự nếu các bạn muốn dò tìm và lấy giá trị về giá đi. Giang ví dụ về giá đi, Giang sẽ lấy cột số 4. Nó sẽ cho ra giá. Mình chỉ cần sửa cột thôi là nó sẽ cho ra kết quả. Đây. Như vậy, nếu mà muốn dò tìm thì các bạn cứ phải sửa từng cột dò tìm. Thì ở đây Giang xin chia sẻ thêm với các bạn cái cách để bạn không cần phải sửa cột dò tìm. Thì Giang sẽ dùng hàm match. Trước tiên Giang sẽ bấm vô cái chỗ ô sản phẩm. Và bạn chọn vào data. Chọn data validation. Chỗ allow thì các bạn sẽ chọn vào list, sort
thì cái miền xuồng này chúng ta sẽ bao khối từ cái cột tên với nơi bán và giá để ra cái miền và bấm OK. Như vậy chúng ta đã tạo được một cái list để dò tìm. Rồi, Giang sẽ đặt công thức ở đây như sau, sẽ bằng hàm áp của cột C15 là cột nơi bán, bao khối từ cột tên cho tới cột giá, nhấn F4, không, chọn giá trị đúng. OK. Như vậy nơi bán thì nó đã là cột, nó điếm qua, đó là cột thứ hai. Nếu Giang sửa lại chỗ này là chữ giá thì nó lại là cột số 4, hàm mát. Cái bản chất hàm mát là nó điếm như vậy. Ở đây Giang sửa lại cho cột sản phẩm. Giang sẽ dùng hàm VLOOKUP kết hợp với hàm mát sẽ bằng VLOOKUP. Cái giá trị cần tìm đó là hồng Giang ACC1 và cái miền cần tìm. Giang nhớ bấm F4. Sau đó kết hợp với hàm mát và chọn sản phẩm là OC15 và bao khối cái miền mà cái hàm mát chúng ta ở trên sử dụng, nhấn F4. Không, cho giá trị đúng của hàm VLOOKUP là 0. Đây, như vậy chúng ta sẽ ra được là sản phẩm là táo. Kéo công thức xuống thì các bạn sẽ thấy lỗi giá trị NA. Thì Giang ở đây sẽ chia sẻ với các bạn cách xử lý cái lỗi chỗ này. Là lý do tại sao nó bị lỗi là vì Giang sẽ tích vào công thức đây để các bạn dễ thấy. Cái cột O15 này là chúng ta không có cố định. Và B16 này chúng ta cũng không cố định. Thì ở đây Giang sẽ chia sẻ với các bạn là chúng ta sẽ cố định cái B16 này bằng cách F4, nhấn 2 lần. Chúng ta chỉ cố định ô B thôi chứ không cố định 16, 17 để khi chúng ta kéo xuống thì sẽ là B17, B18. Và tương tự cột C thì chúng ta cũng sẽ F4 để cố định, nhưng mà không cố định ở ô 10. Chúng ta sẽ cố định ở C15. Chúng ta sẽ bấm cố định OC15. Bây giờ Giang sẽ kéo công thức lại. Đây, các bạn sẽ cho ra giá trị khác. Ở đây Giang ví dụ Giang sửa chỗ này AC thành AC4 đi. Nó sẽ cho ra lê, hoặc là AC5 đi. Sẽ cho ra là cam. Điều đặc biệt ở đây là thay vì chúng ta phải chọn ô cột thứ hai để tìm thứ ba để tìm sản phẩm, hoặc thứ hai để tìm nơi bán, và thứ tư để tìm giá, thì chúng ta chỉ cần click vào cái danh sách mà chúng ta đã tạo ở Data Valuations. Đây, chúng ta click vào nơi bán nè. Đây, nó sẽ cho ra là Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hà Nội. Và click vào sản phẩm thì sẽ cho ra sản phẩm. Click vào giá thì sẽ cho ra giá một cách nhanh chóng, thay vì chúng ta phải chọn từng ô, từng cột, giống như cách làm ở trên. Này. Và tiếp theo Giang xin chia sẻ thêm với các bạn một cái cách nữa, đó là chúng ta sẽ tìm kiếm cái giá trị lớn nhất trong cái bảng giá, hoặc là cái giá trị nhỏ nhất. Ở đây chúng ta sẽ tìm cái giá lớn nhất. Đó là chúng ta sẽ dùng hàm VLOOKUP. Lớn thì chúng ta sẽ kết hợp với hàm mát. Ở đây cột giá mình đó là cột Y. Giang sẽ cố định cột giá. Và đóng ngoặc lại cái hàm mát.
Và cái miền dò tìm của mình cũng là cái miền giá. Rồi, bạn sẽ chọn cái cột, đây là cái cột số 1, tại vì cái miền này mình bến bao khối có một cột nên mình chọn cột số 1. Và chọn giá trị đúng là số 0. Đây, chúng ta đã có giá trị lớn nhất. Trong bảng giá này chúng ta có giá lớn nhất là 45.000. Và tiếp theo để tìm cho cái giá nhỏ nhất, chúng ta sẽ copy cái hàm ở trên này xuống. Nhưng mà chúng ta sẽ sửa hàm max này lại thành hàm min. Min là nhỏ nhất. Đây, chúng ta có giá trị nhỏ nhất, đó là 20.000 trong cái bảng này. Giang có để công thức ở đây để các bạn tham khảo. Đối với hàm VLOOKUP thì để dò tìm, cái hạn chế của VLOOKUP đó là chúng ta chỉ dò tìm từ bên trái sang, chứ không dò tìm từ bên phải ngược lại được. Nên bây giờ để tìm được cái tên mà dựa trên cái điều kiện là cái giá của sản phẩm thì chúng ta không dùng hàm VLOOKUP mà chúng ta sẽ dùng hàm index kết hợp với hàm max để tìm lấy cái tên có cái giá 45.000. Thì ở đây Giang sẽ dùng hàm index như sau. Index là cái cột tên từ F1 cho tới F6. Giang cố định lại. Và hàm max. Ở đây Giang sẽ chọn F2. Ở đây Giang sẽ chọn là C. C2 là cái giá. Cái giá mà chúng ta tìm. Và bao khối cái miền của cái giá đó là cột Y. Và các bạn nhớ cố định. Và chọn giá trị 0 để kết thúc hàm max, đóng ngoặc đơn. Đây chúng ta sẽ tìm được 45.000 là ACC 1, 20.000 đó là ACC 5. Đây. Và khi dùng hàm này, nếu mà Giang đổi cái đơn giá bên đây, ví dụ chỗ táo này Giang đổi giá 10.000, thì tự động giá thấp nhất bên đây nó sẽ cập nhật cho Giang là 10.000. Và Giang muốn đổi cái giá mà cao nhất, đó là ví dụ Giang chọn là 50.000. Thì 50.000 nó sẽ đổi thành ACC 5. Đây Giang sẽ để công thức để các bạn có thể nhìn thấy. Và làm theo một cách dễ dàng. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu thấy video hay và hữu ích thì cho Giang một like nhé. Nhớ bấm đăng ký kênh, nhấn chuông để theo dõi những video tiếp theo của Giang nhé.